ra được gì hả? Bây giờ mày mới biết hả? Đi không? Nè, con đợi mẹ một tí nha. Anh lấy cho tôi một cái sim điện thoại nữa đi. Chị thích sim gọi nào? Sim điện thoại. Ông ơi, chở mẹ con đi thành phố đi. Tôi chờ hết một cái đèn nè. Ủa làm sao cô? Đợi chú với cháu. Đi giúp mẹ con nha cháu. Tôi xin lỗi đó. Ủa, cô là mẹ của thằng bé hả? Dạ phải. Mà kia đang muốn xin phép mẹ con tôi. Anh muốn gì kìa anh? Ủa, đứa con lớn chở vậy sao?